Cung nữ không dám lấy chồng sau khi Thanh triều suy vong, và lý do thật sự là gì? Ở thời phong kiến Trung Quốc, hoàng đế là người nắm trong tay quyền lực tối cao. Hoàng cung chính là một trong những biểu tượng cho uy quyền và cuộc sống xa hoa của bậc vua chúa. Để hưởng thụ và duy trì cuộc sống xa hoa bậc nhất, trong cung cần có một lượng lớn cung nữ và thái giám. Các cung nữ, thái giám này đa phần đến từ những gia đình nghèo khó trong dân gian. Cung nữ chính là những người phục vụ các sinh hoạt hàng ngày của hoàng đế và phi tần của hoàng đế. Nói đơn giản thì họ là những người đảm nhận các công việc nặng nhọc nhất trong cung. Tuy nhiên, không phải nữ nhân nào cũng có thể trở thành cung nữ. Dù là ở triều đại nào thì quá trình tuyển chọn cung nữ cũng rất khắt khe. Nếu cung nữ không phạm bất kỳ sai lầm lớn nào thì sau một thời gian hầu hạ chủ tử, người ấy có thể xuất cung. Nhưng không phải rời khỏi hoàng cung là có nghĩa họ được giải thoát. Ngược lại, cơn ác mộng trong đời họ chỉ mới bắt đầu. Thông thường, các cung nữ có xin xuất cung khi đã đến tuổi 25. Dù độ tuổi này khá muộn để lập gia đình vào thời đại đó, nhưng họ vẫn chưa phải quá già và vẫn đang trong thời kỳ nhuận sắc. Vậy tại sao sau khi xuất cung, đa số các cung nữ đều không thể lập gia đình? Cung nữ làm gì sau khi triều đình tan rã? Phần lớn các cung nữ có xuất thân bần hàn, từ nhỏ đã bị người nhà bán vào trong cung làm nô tỳ, cách biệt với thế giới bên ngoài suốt thời gian dài. Hơn nữa, phần lớn cuộc sống hạn hẹp của họ đều dành để hầu hạ chủ nhân. Khi triều đại tan rã, công việc của họ tự nhiên biến mất, phải xuất cung, phải tự mình tìm kiếm lối ra. Người nào may mắn thì sau khi xuất cung được đoàn tụ cùng gia đình, nhờ người nhà tìm cho một người đàn ông thật thà an phận để xuất giá. Nhưng căn cứ vào các ghi chép lịch sử, những trường hợp như thế vô cùng hiếm hoi. Để có thể xuất giá, các cung nữ phải trẻ trung, nhan sắc chưa tàn phai. Từ ngày xa xưa, triều đình thường tuyển chọn những thiếu nữ 13-14 tuổi vào cung. Qua nhiều bài kiểm tra, đến khoảng 25-30 tuổi, họ sẽ được xuất cung. Độ tuổi này đã là quá lứa lỡ thì, bởi vì người xưa lấy chồng sinh con khi vào khoảng 15 tuổi. Chính vì vậy, khi các cung nữ xuất cung thì khó có thể tìm được một nam nhân độc thân. Họ chỉ có hai lựa chọn là trở thành vợ lẽ của người khác hoặc là không lấy chồng. Đại đa số các cung nữ Thanh triều sau khi xuất cung, tuổi đã không còn nhỏ. Để có thể tiếp tục sống, một bộ phận trong số họ phải lựa chọn làm kỹ nữ. Suy cho cùng, sống trong cung lâu như vậy, nhìn sắc mặt để đoán ý, mua vui cho người khác cũng là chuyện không quá khó. Dựa vào chút khả năng này để mời chào khách đều không thành vấn đề. Nhưng cũng có một bộ phận cung nữ hầu hạ người khác thành quan, bản thân không hề có kỹ năng gì, chỉ có thể làm lại công việc cũ. Làm nha hoàn, đầy tớ cho người giàu cũng có thể coi là lối thoát không tồi, dẫu sao họ cũng làm công việc mà bản thân thuần thục nhất. Theo hầu hoàng thân quý tộc và hầu hạ người giàu cũng không có gì khác biệt. Có thể nói bấy giờ, nhu cầu thuê cung nữ làm nô bộc rất lớn. Ngoài lý do họ đã trải qua huấn luyện chuyên nghiệp, khả năng làm việc tốt, họ còn mang đến trải nghiệm có chút kỳ diệu. Tất nhiên, cũng có một vài cung nữ không may mắn, không tiếp xúc với mọi người trong xã hội một thời gian dài, vừa xuất cung đã bị lừa, bán làm nô lệ là chuyện không hiếm gặp. Người và của đều không còn. Thảm cảnh nhất là những hoàn cảnh chết đói nơi đầu đường xó chợ. Tại sao những cung nữ này sau khi xuất cung đều không dám xuất giá? Có 3 nguyên nhân chính giải thích cho việc này. Đầu tiên phải kể đến những điều đã nhắc tới ở phía trên. Các cung nữ nhiều năm sống trong cung đã có phần lớn tuổi, nhan sắc phai tàn, tất nhiên không thể lọt vào tầm ngắm của đàn ông. Nguyên nhân thứ hai, chúng ta đều biết rằng phụ nữ cổ đại nếu không thể sinh con thì sẽ bị nhiều người chê cười. Nhưng rất nhiều cung nữ trong cung mắc bệnh nhưng không được chữa trị tận gốc, lao động nặng nhọc trong nhiều năm, khiến cho cả thể lực và tinh thần đều chịu gánh nặng, dẫn tới ứ huyết, không thể tự sinh con. Đa số cung nữ sau khi xuất cung đều có tình trạng sức khỏe không tốt, thường bị mắc chứng uất máu, cũng như một số chứng bệnh khác. Người mắc chứng uất máu thường khó hô hấp, thân thể suy nhược, khí huyết không thông. Người chuyển nặng còn không có khả năng mang thai, sinh con. Hầu hết cung nữ đều nhập cung từ lúc 13-14 tuổi, chính là lúc cơ thể đang ở tuổi dậy thì, không những không được kịp thời bổ sung dinh dưỡng để cơ thể phát triển khỏe mạnh, mà còn phải làm những việc nặng nhọc.
làm không tốt còn có thể bị trừng phạt, bị đánh, bị mắng, thậm chí cả ngày không được ăn cơm. Thời gian lâu dần, cơ thể họ bắt đầu sinh ra chứng uất máu. Đây chính là trở ngại lớn nhất ảnh hưởng tới việc xuất giá của họ. Nguyên nhân này được chính Phổ Nghi, hoàng đế cuối cùng của nhà Thanh tiết lộ. Thật ra, chứng uất máu cũng không phải chứng bệnh gì khó chữa. Thời xưa, cung nữ thường phục tùng mệnh lệnh, hầu hạ chủ nhân đi làm những việc nặng nhọc. Cơ thể và tinh thần trong một thời gian dài đều ở trạng thái áp lực cao và căng thẳng cực độ. Bởi vậy, cơ thể họ suy nhược, tinh thần hoảng hốt. Họ chỉ cần nghỉ ngơi hợp lý, ăn uống bồi bổ, giữ tâm lý thoải mái là có thể hồi phục. Thế nhưng, ai lại dám lấy một cung nữ về để hầu hạ họ? Ngoài ra, còn có một nguyên nhân quan trọng khác từng được đề cập tới trong các bộ phim truyền hình chúng ta thường xem. Trong chốn thâm cung đại viện, không chỉ có các phi tần tranh đấu lẫn nhau, mà giữa các cung nữ cũng tồn tại cuộc chiến một mất một còn để giành được sự khen thưởng của chủ nhân. Giao tiếp với mọi người đều trong hoàn cảnh như vậy, lâu dần để lại rất nhiều hạn chế về tính cách, khiến họ không thể hòa nhập được với cuộc sống của người bình thường. Vào thời phong kiến cổ đại, cung điện là nơi thường được những người bình thường khao khát hướng đến, bởi vì nếu có thể làm việc cho hoàng đế, chí ít họ không cần lo lắng về cơm ăn áo mặc. Thậm chí nếu có tài năng, họ còn có cơ hội được những nhân vật có quyền thế trọng dụng để có thể trở thành một người có quyền lực. Do đó, không ít người đàn ông đã không ngần ngại phá hủy cơ thể của họ để có thể vào cung điện làm hoàng quan, trong khi một số phụ nữ, dù họ không thể vào tiến cung như các phi tần, nhưng cũng nguyện vào cung để làm nô tỳ giúp việc. Không thể phủ nhận những đóng góp của những người làm cung nữ thời phong kiến cổ đại. Từ thời nhà Tần đến nhà Thanh, họ có thể nói là một bộ phận lao động đặc biệt và không thể thiếu cho hoàng gia. Tuy công việc chủ yếu là giặt giũ, nấu ăn, quét dọn và hầu hạ cuộc sống của hoàng tộc, nhưng ngoại hình của các cung nữ nói chung không hề tệ một chút nào. Sau khi trở về dân gian, các cung nữ sẽ có một cái nhìn xem thường với những người đàn ông bình thường, mà chờ đợi những gia đình danh giá đến hỏi cưới. Ngang trái thay, những nhà mà cung nữ muốn được gả vào lại không ngó ngàng đến họ. Đối với những gia đình danh giá, giàu có ở dân gian, những cô gái ở tuổi 25 là quá già. Bởi vào thời phong kiến cổ đại, các thiếu nữ sớm thì kết hôn ở tuổi 12, 13, muộn thì 18, 19. Cho dù thế nào đi nữa, các cung nữ sau khi nghỉ việc, xuất cung, cuộc sống chắc chắn không thể so được với những chủ nhân của mình. Có thể nói, họ chính là vật hy sinh của chế độ phong kiến. Sống dưới đế chế phong kiến, các cung nữ không thể hưởng một cuộc sống của người bình thường. Nhưng khi xuất hiện chế độ xã hội mới, họ lại cũng rất khó để hòa nhập. Đây chính là nhóm phụ nữ đáng thương nhất khi mà thời đại có nhiều bước chuyển mình to lớn.